Chào mừng các bạn quay trở lại chương trình đào tạo phần mềm Address Fusion 360 và trở lại tiếp tục ở bài học tiếp theo. Ở bài học này thì tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn tiếp tục chúng ta sẽ tìm hiểu về cách tạo cái bảng kê. Và ở bài học trước thì chúng ta đã tôi đã hướng dẫn cho các bạn tạo bảng kê theo kiểu empty, tức là bảng kê trống, được chưa? Empty. Rồi, phần này thì chúng ta sẽ tạo bảng kê tự động, hoàn toàn tự động. Các bạn chọn bảng kê cũ và bấm phím delete để xóa nó đi. Rồi, các bạn kích vào tạo bảng, và ở đây thì mặc định của nó là select rowing view rồi, tức là tự động nó thể theo cái bảng kê của chúng ta. Sau đó các bạn click một cái vị trí. Trong trường hợp này thì chúng ta sẽ đặt nó nằm ở đây. Ok, thì ngay lập tức các bạn sẽ thấy rằng tự động nó sẽ sắp xếp cho chúng ta. Và ở đây thì các bạn sẽ thấy nó sẽ tạo ra một bảng kê hoàn toàn tự động với các cái thông tin bao gồm số thứ tự, số lượng chi tiết, tên chi tiết, description, cái thông tin liên quan, và material, vật liệu, được chưa? Đó, bảng kê của chúng ta đây. Các bạn double click vào. Như vậy thì cái bảng kê của chúng ta nó đã chiếm luôn cả cái khung tên và nó trở nên rất là lộn xộn, đúng không ạ? Đương nhiên thì chúng ta phải chỉnh sửa. Khi mà các bạn kích đúp vào cái bảng kê của chúng ta thì cái path list, cái cửa sổ này của chúng ta xuất hiện. Và ở trên này thì các bạn sẽ thấy chúng ta sẽ có cái thông tin là tab direction, bao gồm up và down, tức là từ trên dưới, hoặc là từ dưới lên, hoặc là từ trên xuống. Thì thông thường các bạn chọn vị trí bên dưới thì nó sẽ hiểu từ dưới lên, mà chọn vị trí đặt bên trên thì nó sẽ hiểu trên xuống, được chưa? Đó, ví dụ ở đây tôi đặt dưới lên là cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa, ở cái phần column này thì các bạn sẽ thấy chúng ta sẽ có thể là thêm các cái thông tin được. Ví dụ như item ở đây, các bạn muốn thì các bạn có thể bỏ nó đi. Ở lên chỉ còn là số chi tiết thôi, được chưa? Rồi, cái này là số lượng chi tiết. Cái phần các bạn thấy đây, cái phần description của chúng ta nó không có cần, thì các bạn có thể bỏ nó đi. Và đây chúng ta chỉ còn lại cái vật liệu và path list. Các bạn cần thiết thì bỏ cho tôi thêm cái phần mod, tức là cái phần khối lượng của nó vào. Và đây các bạn sẽ thấy chúng ta sẽ có như thế này. Hoặc là các bạn có thể thay đổi thứ tự bằng cách chuyển cái mũi tên này lên, chuyển cái mũi tên này xuống, chọn, sau đó đưa nó xuống, đưa nó lên, có thể đảo thứ tự các cái phần tử này. Đấy, các bạn sẽ thấy ha. Và giả sử ở đây tôi close. Tiếp theo các bạn để cho nó dễ thì các bạn có thể click vào, các bạn chỉnh sửa nó bằng cách rê cái mũi tên đưa ở dưới, thì lúc đây nó sẽ chỉnh sửa. Đó, material. Đó. Như vậy thì chúng ta đã sắp xếp lại được một cái bảng kê với các cái thông tin nó gọn gàng và nằm vừa vặn ở trong cái khung vẽ của chúng ta. Tôi lại xích lại một chút nữa cái phần map cho nó dễ nhìn, được chưa? Và các bạn thấy rằng sau khi mà nó tự động tạo ra cái bảng kê thì tự động nó cũng đánh số cho chúng ta, luôn. Các bạn sẽ thấy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, đánh số 10 chi tiết của chúng ta. Đấy, đánh số 10 chi tiết của chúng ta. Và giả sử trong trường hợp này thì tôi không có cần cái nét khuất và tôi thấy phù hợp nhất, tôi phải double kích vào và tôi sẽ sửa lại không có cần nét khuất. Thì lúc đó bản vẽ của chúng ta nó sẽ dễ dàng hơn các bạn. Tôi sẽ di chuyển cái chi tiết này lên xích một chút. Đấy, thì về cơ bản cái bản vẽ lóc của chúng ta thì các bạn có thể đã phân phối nó ra được. Và đây chính là cái phương pháp tạo bảng kê hoàn toàn tự động. Các bạn thấy cái path, tức là cái tên của nó thì nó lấy tên của chi tiết của chúng ta trên cái path list của chúng ta đây. Tên chi tiết của chúng ta nó đưa vào và nó thể hiện cho chúng ta, được chưa? Như vậy ở đây nó đánh số có cả thảy 11 chi tiết. Và ứng với chi tiết số 7 thì có 4 loại, chi tiết số 8 có 4 loại, được chưa? Chi tiết số 4 thì có 2 loại, được chưa? Và đây chính là tổng khối lượng của chi tiết của chúng ta. Ví dụ chi tiết số 8 chúng ta có 4 chi tiết và chúng ta sẽ có khối lượng là 377 gram, được chưa? Còn bên này thì nó có khối lượng nhiều hơn, được chưa? Để các bạn chú ý. Thì đó là cách mà chúng ta tạo ra bảng kê tự động. Như vậy bảng kê chúng ta có hai cái phương pháp tạo tự động, được chưa? Thì đó là cách mà tạo bảng kê hoàn toàn tự động.
Ở bài học này thì chúng ta sẽ dừng ở đây và hẹn gặp lại các bạn ở bài học sau. Như thường lệ thì các bạn vẫn lưu cái bài này lại, tôi bấm save lại và chúng ta sẽ trở lại với cái bản vẽ này ở bài học ngay sau đây. Chào các bạn nha.